Why I admire my late Chinese master's genius. Thành thầy phục Ngài Chân Hóa dễ sợ. Because he somehow brought the Buddhism from China to the US, didn't speak that much English. Từ bên Trung Hoa đại lục mà qua bên xứ Mỹ là không biết tiếng Anh gì hết đó. Okay? And yet he somehow managed to create a whole sangha, bỗng nhiên and transmit and train many excellent disciples. Đem cái hệ thống qua rồi tạo một cái hệ thống xuất gia. You know, his first disciples were like drug addicts, rumor has it. Cái biết mấy cái đệ tử đầu tiên Ngài Chân Hóa là mấy người nghiện thuốc phiện ngoài the homeless. So they needed the food to eat, and they needed a shelter over their shoulders, over their heads. So they became monks, and they didn't last very long. Từ đầu đệ tử thầy nghe cái đồn không biết Quảng Ngân có nhớ không? Mấy đệ tử đầu là lượm từ mấy cái ông nghiện thuốc phiện, mấy người mà vô gia cư ở ngoài park đó và ở miễn phí. They didn't last very long, but that's the first members of his sangha. Mấy người xuất gia đầu tiên như vậy. And over time, more and more people came, and the weaker ones drop out. Từ trong thời gian lâu dài thì mấy cái người sau ta tới, thành thì mấy cái người mà không đủ phước người ta bỏ đi. And so it's the same things that happened to me that happened to them, meaning they really didn't tend to stay there anyway. So they weren't interested in planting blessings of the system. Quý vị thấy là mấy người kia họ cuối cùng họ vang ra tại vì phước là hết rồi, họ không có dự tính ở đó lâu, thành là không chịu trồng phước với cái vàng bậc thành. Okay, so Buddhism very logical. You plant the seeds, then you reap the benefits. Cái gì Phật giáo mà nó giảng gì dễ sợ, có nhân có quả. Vì trồng cái nhân á, trồng phước á, thì có quyền hưởng cái quả đó. Okay, you plant the tree, then you get to enjoy the flowers and the fruits. Trồng cái cây thì có quyền hưởng cái hoa và hưởng cái quả của nó. Alright? So anyway, so after I left, and I realized that the other systems, you will be much better off financially. Actually, I went to another temple in Taiwan where I was wine and dined by the abbot, and he said, you know, I'd like you to go for a PhD. I pay for everything. Qua Đài Loan gặp cái hòa thượng kia, ông mời thì ăn cơm rồi cho ăn uống đối đãi rất là tử tế, nói là con muốn học tiến sĩ thì trả tiền tiến sĩ. Okay, and look at my assets. I'm worth about $20 million. Okay, ông nói là con nhìn cái tài sản của thầy này thì trị giá hồi trước 20 năm trước là thầy trị giá 20 triệu rồi. And you see and I look at his disciples, my God, I'll be number one in no time. Thì nhìn đệ tử con trai của ổng thì nói mấy sư của ổng á, nói mình vào đây không bao lâu mình sẽ là số 1. Cách nào mấy người kia mà cạnh tranh với mình nổi. Okay, and somehow he didn't interest me. Bỗng nhiên không thích. Okay, it's because I think it's maybe because in the back of my mind, after being exposed to my Chinese master's Master YongHua system, I found that to go to another system, I had to compromise what we stood for. I stood for 4 years. Các lý do chính mà tại vì thầy cũng chiều vào cái chỗ đó là tại vì nếu như mà qua cái hệ thống khác á, là mình phải bỏ những cái tiêu chuẩn mà mình sống được 4 năm trời vào bậc thành. Okay? 4 years, I lived like that already. So I had to join another system where they give you a lot more money, better clothes, and you so much more secure, so much less pressure. Hệ thống khác người ta giàu có hơn nhiều, người ta thoải mái hơn nhiều, đầy đủ hơn nhiều, và dễ dàng hơn nhiều, sung sướng như sao. But what's lacking is these principles here, these guiding principles that I
I felt that it's the principles for worthwhile as criteria for a left form person, for a cultivator. Người thấy những cái lời tông chỉ của Ngài Tiến Hóa đó là cái tiêu chuẩn quan trọng cho cuộc đời con người. It's very important principles for a decent human being. Okay? Tiêu chuẩn một cái người mà có cái liêm sĩ, có cái chính trực ở trong. All right. So over the years, I began to appreciate more and more about these three, the three teachings that he gave us. Thành càng ngày càng tu càng lâu mới thấy được cái giá trị của ba cái tông chỉ đầu mà Ngài dạy. Okay, he says, freezing to death, we do not climb on conditions. Ngài dạy sao? Mình lạnh cống chết đi nữa, mình không có leo duyên, phan duyên. Oh yeah, thank you very much. Okay. Tôn sự, bủ phan duyên. Đống tử bất phan duyên. Okay. So even when you freeze to death, you don't climb on conditions. Climate conditions can be translated in layman terms like scheme and so forth. Phan duyên nghĩa là sao? Cái tiếng Anh nó dịch hơi dở tí, nhưng đều nó cũng có được cái ý chính của nó là mình không có mưu toan, mưu mẹo. But climate condition also in Chinese has a clearer definition. Để cái phan duyên này tiếng Tàu nó có ý nghĩa. Okay, well, the Chinese people, what does phan duyên mean in Chinese? Cái chữ phan duyên người Tàu sao? What does it mean? Phan duyên. Yeah, phan duyên is actually climb. Yeah, you climb on conditions. Phan duyên có nghĩa mình leo lên. You mean? Climbing on conditions. Yeah, you climb on condition. What does it mean? Climbing on conditions. Taking advantage of something. That's right. You might as well seize the opportunity to take advantage of it, right? Why not? That's what lay people think. Cái người tại gia mình cứ nghĩ là phan duyên, cái gì đâu phan duyên. Cái duyên nó tới mình cứ dùng thừa cơ hội, mình thừa thắng mà xông lên. Right? Vietnamese has now you're victorious, might as well now you took over Baghdad, might as well take over Iran, something like that. Okay? You take a further step to get more out of it. Cái phan duyên có nghĩa là bây giờ quý vị thấy cái lợi nó tới rồi, tại sao mình lợi dụng cái lợi mà làm được thêm lợi hơn nữa? Nó sẵn nó rồi, it's right there at the doorstep. Yeah? Ngay trước cửa mà rồi, ngay trước cái miệng mà rồi, it's right in front of your mouth. Might as well open and chew and swallow. Yes? Cái mở trước mặt, trước miệng con mèo rồi. Okay? Is that clear? Phan duyên is that has a kind of context. Cái phan duyên có nghĩa như vậy. Climbing condition has that kind of connotation. What does it mean? It means that it says here freezing to death. Okay? Cái duyên, cái điều kiện là sao? Cái hoàn cảnh là sao? Hoàn cảnh là mình lạnh cống luôn. Mình you freezing to death. Mình lạnh quá đi. Okay, your life in danger. Cuộc sống, cái sinh mạng mình nó đang nguy hiểm. Okay? Okay? Your life is in danger. You're in the danger of freezing to death. Okay. Mình sắp chết cống rồi. Okay? And yet, we refuse to climb on conditions. Mặc dù sắp chết cống tới nơi rồi, mình không có lợi dụng. We don't take advantage of the situation. Okay? Không có lợi dụng người ta. You don't take advantage of others. Không có lợi dụng người ta. To save our own skin. Để mà cứu cái sinh mạng mình. Does it make sense to you? Có lý hay không có lý đối với vị? Back then, I don't know. Let me think about it. Let's face it, our lives are not in danger yet.
Lúc đó lúc mà thầy mới học mấy cái pháp này, lúc đó là không có gì nguy hiểm hết, mình không có vấn đề, không phải quan trọng. But what's important to me is the phan duyên. Để cái quan trọng lúc đó là mình phan duyên là không phan duyên thôi. Meaning under normal circumstances, do you normally climb on conditions? Để cái thường ngày đó chúng ta có phan duyên là không phan duyên. I ask myself, okay, lợi dụng hay không lợi dụng? Okay? I went to Taiwan to a temple where the head, the abbot, for some reason respected me so much. Thầy qua cái chùa Đà Loan, ở cái chùa đó, cái ông phương trưởng đó, ông nể dễ sợ đó. I bow to him, he refused to take my bows. Typically, you go to a monk, you go to a temple, you still have to bow to the abbot. Thường một cái người xuất gia đó mà tới một cái chùa đó, mình phải đảnh lễ cái người phương trưởng. Okay, it's proper etiquette for us. Cái đó là cái lễ nghi của người xuất gia chúng tôi, at least in a Chinese system. Why? Tại sao như vậy? Anyone knows? Yes. No, you don't give blessings to the abbot, you take it from them. Respect. Yes, you get close, mình kính trọng người ta. When you bow to the abbot, even a left-hand person, you actually are thanking the abbot. What for? Mình đảnh lễ ông phương trưởng để làm gì? Để cảm ơn phương trưởng. Cảm ơn cái nhà nào? It's because of his blessings that we able to come to a temple. Each abbot without blessings cannot have a temple. So he used his temple, he used his blessings to create his temple for us. Nên quý vị biết không? Có cái người phương trưởng phải có cái phước mới giữ được cái chùa, mới mở được cái chùa. Thành ông dùng cái phước người ta, okay? Người ta dùng cái phước người ta để mở cái chùa ra, thì mình tới, mình lịch sự, mình nói cảm ơn ông, Ngài đã dùng cái phước này, lòng từ bi, mà dùng cái phước của Ngài để mà mở cái chùa cho chúng tôi tới, để có thể đảnh lễ Phật, có thể tu hành ở đây được. Does it make sense? Because when you go to a temple, the proper etiquette for a left-hand person, no matter who you are, even you are a very senior person, very senior monk, okay, you bow to a junior monk even. It's true, but it's not done. Because you say, I know that this temple here, I come to your temple, is an honor because I recognize that you had to use your blessings to create this temple, your own blessings, so that I have a chance to come here and bow to the Buddhas, make offerings to the Buddhas, okay, and cultivate. Therefore, I want to thank you for it. That's a protocol. Okay? But nowadays, actually, the truth is that when a senior monk come over here, I bow to them. They say, yeah, right. And guess what? He's losing blessings. I'm not losing blessings. Thì sự thật, cái thời này, mấy cái ông hòa thượng tới chùa mình, thì tới đảnh lễ người ta. Không để người ta đảnh lễ mình. Tại sao vậy? Tội gì mà tổn phước. Mình lấy phước người ta. Alright? Alright, so I went to these temples. So for some reason, this abbot refused to. Normally, for junior monk to bow to the abbot, that's acceptable. That's good manners, good breeding. Là một cái người mà xuất gia đó mà thấp hạ thua cái người kia đó, cái người phương trưởng, thì đảnh lễ người ta là chuyện đúng, là chuyện gọi là thường tình, cái chuyện đó là gọi là có lễ giáo. Okay? But this abbot here refused to take my bow. Say, no, don't bow to me. Ra lệnh thầy không được đảnh lễ. Okay? He excused me from all the ceremonies. Còn tha thầy không cần, cho phép thầy không cần tham dự những cái lễ.
no ceremonies. All the foreign people that stayed in his temple have to attend ceremonies. Bất cứ cái người xuất gia nào mà ở trong chùa của ông á, là xin tới ở thì miễn phí, không có trả tiền rent đó, tiền thuê nhà, thuê phòng đó, thì phải tham dự cái lễ, especially on weekends, nhất là cuối tuần phải tham dự cái lễ, không thôi đuổi. If not, they throw you out, especially on weekends. Okay, I was excused on all the ceremonies, được tha miễn, không có cần dự ngày lễ nào. And he gave me the best room, one of the best rooms in the temple as well. Rồi còn cho tới cái phòng mà tốt nhất ở trên núi cao nữa. Okay, for some reason I could not quite understand it. Okay, but the whole time I never asked for favors. Mặc dù như vậy thầy không bao giờ lợi dụng cái đấy, xin xỏ này, ask for favors some this, favors some that. Đó thầy because of this first line here, bủ phan duyên, là không có phan duyên. Mình có được cái ưu điểm người ta rồi, tại sao mình xin thêm một tí nữa, lợi dụng thêm một tí nữa. So you take advantage of the situation. All right? Does it make sense? So as a person, well, why shouldn't you take advantage of the situation, of the condition? Tại sao mình không có lợi dụng cái duyên tốt, cái hoàn cảnh nó tốt để why not? Tại sao vậy? Yes. Exactly. Very good. What did you learn in Buddhism from again? Say it. Yes, it does. Because if you climb on conditions, nếu quý vị phan duyên, okay? First of all, it's from greed. Thứ nhất là tại vì lòng tham lam của mình. You're feeding on your greed. Okay? Mình chỉ nuôi dưỡng cái lòng tham lam mình, càng ngày nó càng lớn thêm thôi. Agree or disagree? It's never enough. You keep on climbing conditions every time. Mỗi lần gặp cái duyên tốt là cái nhảy, cứ leo lên tiếp thôi. Mình không bao giờ mình ngừng được hết. You never can stop. Your greed is bottomless. Cái lòng tham mình nó vô đáy. Yes. There's no end to it. Không có lời gì hết. Okay. And number two, what scared me most is not just the greed. Không phải lòng tham không. Okay. Và cái thầy sợ nhất là cái gì? No, I don't have any concept of a blessing. Hồi đó thầy có biết phước là cái gì đâu. I don't care. Very, very, very simplistic. Blessings? Who cares? Phước, thầy không hiểu cái quan niệm phước là gì. I have no notion of blessings. So what's the real reason? Because everywhere I went, bất cứ thầy đi chỗ nào đó, they told each other, the Taiwanese told each other, mấy người Đài Loan đó, all the monks, they tell each other, they said, you know, he's from a CTTB, disciple of Master YongHua. Nói biết không? Nó là người Mỹ đó, nó từ Vạn Thành tới đó, đệ tử Tiến Hóa đó, disciple of Master YongHua. So what scared me was nothing but the fact that I would make my master lose face. Thì chỉ sợ mình tham lam như vậy, leo phan duyên như vậy, sẽ khiến sư phụ của mình mất mặt. All right? So that's why we shouldn't pan yuan, we shouldn't climb on conditions. And quý vị
không nên phan duyên, because it makes your teacher, your boss, your father, cái này phan duyên đó, nó phiền lắm. Tại vì là phan duyên như vậy là khiến ông thầy của mình này, ông sếp của mình này, cha mẹ của mình này mất mặt. You make them lose face. Your ancestors, tổ tiên mình mất mặt. Chủng tử, very lousy quality seeds. Agree, disagree? Okay, number 2, thứ nhì. Sự bủ hoa duyên, ngã tử bất hóa duyên. Starving to death, we do not beg. Đói mà chết luôn cũng không hóa duyên. What's begging here? Hóa duyên là cái gì? What? Cầu xin ăn. She says begging for food. Cầu xin ăn. Agree? Đúng hay không đúng? Oh, it's here already. Agree or disagree? Any comments? Tại sao không hóa duyên? Why don't you beg for food? Aren't we beggars for food? If we don't beg for food, how can you know why the Buddha taught his monks to go on and beg for food? Tại sao Đức Phật lại dạy các người tỳ kheo ni phải đi khất thực vậy? So yet my master says, no, I'm not gonna beg for food. Ngược lại Ngài Thiệu Hóa nói là tôi không có hóa duyên. Isn't that against the Buddha's teaching? Và đi ngược lại cái tông chỉ của Đức Phật dạy hả? Yes. To practice giving? Practice giving. But the Buddha said you're supposed to go and beg for food. Đức Phật nói là quý vị người xuất gia là phải đi xin ăn chứ. My master says, no, I'm not going to go and beg for food. Ngài Thiệu Hóa nói là tôi không có hóa duyên, tôi không có xin ăn. Yes. Không, cái này là đi ra bên nhà cái cô what's your landlord's name, Billy? Hồng, right? Hồng. Đi qua kia gõ cửa nhà cô Hồng, đứng 10 người đứng. Cái đó là hóa duyên. See, you know what begging for food here means? This is how we monks are supposed to beg for food. We go across the street on Billy's house right there. What are you really there by 11 o'clock or so, Billy? Just for future reference. So it comes around 10 o'clock, 11 o'clock, we stand up there in the house and I don't say a word. Đứng trước nhà thôi, nhắm mắt lại, không nói một tiếng nào. Okay. The Taiwanese, they would hit the handbell, ding, ding, ding. Người Đài Loan mà họ đi ăn xin á. This I saw in Taipei. Okay. They have this handbell. I don't have a handbell here, and they have this open bowl where people, you see that they're baking. And then one hand hold the bowl, the other hand you ding, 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 and they walk back and forth in a crowd, a crowded street, downtown Taipei.
Thế có thằng nói tôi cười, mấy ông sư đó mặc áo đỏ, and they wear a red sash as well. Còn mà cái áo cái áo mà cái đắp cái y đỏ chét nữa. Đi lui đi tới mặc áo vàng, yellow robe here, red sash, holding a bowl, and ding ding, and look at people in their eyes, ding ding. Xong đi ngang gặp ai cũng nhìn vào mặt người ta, nhìn vào mắt người ta luôn đó. Sao? Tôi cũng là cũng đây. You feel lucky today? Huh? Yes, Anna. What do you think? I don't know, it's historical conditions or traditions too, because the Chinese Buddha, I don't know, just in India, the monks would go in request for food, Mm-hmm. but in China, I believe that it was different because they would work the soil and provide themselves in the temples. Sometimes, yeah. At the Chan monasteries, yes. But for regular temples, they go and they beg for food. For example, Hinayana. Yeah, actually, the fact that the Buddhists beg for food is for them to detach of what they've been attached to. You know, they attach to the abstract of the object of the world. Mm-hmm. So if they beg for food, is one of the attachment that they can release. So they can go to enlightenment. Yeah, good English. I don't need a translation. Nice try. Yeah, nice try. Okay. Okay. All right. Here's why the Buddha taught that the monks and nuns are supposed to go and beg for food. Tại sao Đức Phật dạy người xuất gia phải đi khất thực? It's number one is humility. Thứ nhất là bớt cái ngã đi. We are beggars. How can beggars be arrogant? Cái người đã đi xin rồi làm sao mà ngạo mạn được nữa? And if you don't beg, okay, then you go hungry. Mà không có xin ăn thì bữa đó đói bụng, đó mèo đó mất. See that? So we must beg, thành phải xin ăn để mà sống. You need to beg in order to live. Okay, every day, mỗi ngày phải xin ăn để mà sinh tồn. How can you possibly be arrogant towards lay people? Làm sao mình có thể ngạo mạn đối với cái người tại gia được? Because you have to beg for their help. Tại mình là người phải xin xỏ người ta mà sao mình khinh người ta được? Right? Because monks and nuns tend to think they're superior. We are called, gods and humans, the teachers of God and humans. Thiên nhân sư. Mình làm thiên nhân sư, làm thầy của trời, làm thầy của người. Okay? And yet, we are teachers of the gods and the humans because we are not arrogant. Mình làm dạy được cõi trời, cõi người, tại mình không ngạo mạn mới dạy được, còn mình ngạo mạn không nên dạy. If you're arrogant, you shouldn't be teaching them. You're not qualified to teach them. Okay? So part of the training of left home person, thì đối với người xuất gia đó, okay, mình phải đi ăn xin. Okay? So we need to go back for food because every day we remind ourselves, okay, we cannot afford to be arrogant because these people are feeding me, providing sustenance for me to be a monk and a nun. Mỗi ngày người ta đưa cái đồ ăn cúng mình như vậy, mình phải nhớ cái ơn người ta. Nhờ cái ơn này mình mới có thể tu được, mình mới có thể sinh tồn được. Alright, that's number one. It reduces arrogance. Bớt cái này. Alright. And the other reason being, cái lý do thứ nhì, being that when we receive offerings like this, lý do thứ nhì là khi mà quý vị nhận cái thức ăn đồ cúng dường như vậy đó, okay, you are taking it in exchange for giving out your own blessings.
Okay? Khi mình nhận đồ ăn như vậy là mình phải trao lại cái phước của mình. So far so good. Meaning if they give this bowl of rice, sao nhọt cúng một cái vắt cơm. Okay? How much is a bowl of rice worth? Vắt cơm bây giờ now in today how much is it worth? Một vắt cơm nó trị giá bao nhiêu? A dollar? Shall we agree on a dollar? Một đồng, right? $1. Give us $1. Okay? What are you giving back in return? Mình nhận một cái đồng trị giá cái cơm, một cái vắt cơm này trị giá $1 thôi đó, thì mình phải trả lại bằng cách nào? You give back blessings. Họ lấy lại cái phước của mình. Worth how much? Trị giá bao nhiêu? Would you like to know? Muốn biết không? Vừa phải thôi, tham dữ vậy. She says 100 times. I say, why are you so greedy? Anywhere between 10 times, cái trị giá nó quý vị lấy lại đó, nó có thể tăng gấp 10 lần cho tới 2. Thì giá trở lại nó có thể là nó vô tận luôn. So $10 is coming from maybe Tony. Okay. Depends on how you give. Nếu mà biết mà bố thí đó, okay, thì quý vị không biết bố thí lấy khoảng chừng gấp 10. Okay. If you don't know how to do it, and you just do it as per tradition, you get back maybe 10 times. Okay? But if, let's say, Master YongHua decides to give you a bowl of rice, ngược lại Ngài Thanh Hóa, Ngài đứng Ngài cúng cho Thầy hai cái hộp cơm. Okay? How much do you think that he's going to get from you? Cho nên nghĩ Ngài lấy được bao nhiêu phước của mình? Nothing. Không lấy gì hết, chỉ cho. Because he's supposed to give, he's not supposed to take. Nhưng người Bồ Tát phải cho, không thể nào lấy được. Okay? What if an arhat, a Thai arhat comes and offer you some pad thai? Hàng như cái ông sư A-la-hán tới cúng cho vị một cái mì pad thai, tí xíu mì pad thai. How much do you think he's getting back? Boy, are you in trouble? Okay, mà ông A-la-hán mà cúng cái là quý vị chết ngắt. Yeah, oh no, that's correct. You idiot. You got that? Okay, so the concept here is these monks and nuns act as field of blessings for lay people. Thế có nghĩa mình hóa duyên như vậy, mình nhân sinh như vậy để mình gọi là làm phước điền cho chúng sanh. Because these people don't necessarily have the chance to go to the temple, to your temple. Từ xưa đó, đâu phải ai cũng có thể tới chùa được đâu. Thành mình đem cái chùa mình nó tới nhà người ta. So we bring the temple to their homes, to their markets. Isn't that cool? Quý vị thấy, từ bi dễ sợ. Cái pháp Phật dạy rất là từ bi. Đâu phải chúng sanh tới chùa mình được. Đâu có đủ phước mà tới chùa đâu. Thì mình tới nhà người ta để giúp người ta tạo cái phước cho người ta, cho gia đình người ta. So we go to the families, to their homes, their offices, so that we bring blessings to them. Đem phước tới cho gia đình người ta, cho cái sở người ta. Alright? That's what it's for. And how come my master says, no, we don't beg. Tại sao Ngài Thanh Hóa nói không, chúng tôi không hóa duyên đâu. Why not? Yes. Because the original purpose of that from Buddha's time to nowadays time is the purpose of it has changed
No, That's one thing. not true. The Buddha's teaching is always, always true at all times. No, back then, it, the Still true today. The mindset you have is different. No, it's still true today. The teaching is same. The Buddha says you should go out and beg for food. It's still true today. It doesn't change with time. The teaching is still the same. You should go out and beg for food. But then he's saying that, the Zen is saying that. But he's no Buddha. I assure you, my master is no Buddha. So you're going to believe him or you're going to believe the Buddha? Ngài tiếng Hóa dài là không hóa duyên. Đức Phật nói phải hóa duyên. Cái vị tin ai bây giờ? Hả? Thầy nói cho con ăn biết á, sư phụ của cô không phải là Phật đâu, thì đừng có lộn xộn. Người nào mà nó ngược lại Phật là người đó là không theo người đó được. I'm provoke her, nổi hung rồi đó. I just criticized her teacher. I said, your teacher is no Buddha, okay? Đây là Phật này, Ngài Hòa Thượng Tiên Hóa nói, Thầy khai thị cho những đệ tử hết. Ai mà theo làm đệ tử Ngài Hòa Thượng Tiên Hóa không cần đi quá gì. Là Ngài Hòa Thượng Tiên Hóa đã nói như vậy. He says, Master YongHua says, if you're my disciple, you don't need to go beg for food. And I try to explain to all of you, even though he says so, if the Buddha says you should go beg for food, go beg for food. It's still safer. Ngài nói thôi chứ Phật nói mình nên đi xin cơm, mình cứ đi xin cơm an toàn hơn, đừng có dạy con ơi. Okay? So why not? Yes, sir. Like earlier you say that if you accept, you can like ashamed your teacher. In this case, if you stuck to that, then you do not beg. If you beg, you shame your teacher that you. But then I was saying my Shakman Buddha teacher, that's even worse. You see that? You lower your pride, you lower your self-esteem, and you lower your teacher also. Nice try. Yeah. Yes. That's why I eat at the temple, in the temple here every day. Yes, Francis. In this case, the begging is for oneself, is for the other person. Close. Very good. Yes. I think the Chinese character, when we will really beg like a beggar, Yeah. it's different than this one. No, it's the same one. It's different? But it's a Buddhist term. Oh, it's the same? Yeah, it's the same concept. We go back for food. Kind of đi xin ăn, đi khất thực. This is a Okay. Buddhist term. This is Buddhist term. The elegant term is what is it? You create conditions. Okay, cái này là tạo duyên. Khất thực thiệt ra là tạo duyên. Hóa là tạo duyên. Hóa có nghĩa là mình biến hóa nó ra. Trước nó không có, bây giờ nó có. See, before we have no condition with this family. Now you go there, beg for food. So now we're creating affinities, condition with this person. Okay? You don't create affinities. You don't create conditions. Okay? Does it help? So why don't we do it? Tại sao không làm? Because it's not in contradiction to the Buddha's teaching at all. Cái này không đi ngược lại lời Phật dạy đâu. It's because the teaching is because he says, even though you are starving to death, mặc dầu quý vị có đói sắp chết đi nữa cũng không được đi xin xỏ người ta. It only means that this whole sentence, you cannot break it down. You see, I trick you a little bit. You have to read the entire sentence. To look at the meaning in the entire sentence. He's not going against the Shakyamuni Buddha's teaching. Phải đọc đúng tròn cái câu luôn mới hiểu cái ý của cái này. Đâu thể lấy một vài chữ trích ra một vài chữ nói cái này đi ngược lời Phật dạy đâu. You cannot just extract one or two phrases and then say this is against the Buddha's teaching. No, the whole phrase, the whole sentence says,
even if you are starving to death, do not beg for what? Favors, food, anything. Don't beg. Cái tiêu chuẩn Ngài Tấn Hóa dạy á, để cứu ta đó, sắp chết đói tới nơi rồi, cũng không xin một cái hạt cơm ăn. Cái tiêu chuẩn đệ tử của Ngài là như vậy. He says, my disciple, even if they're about to starve to death, they will not even beg for a single grain of rice. You don't. Không được xin xỏ. Mặc dù mình chết đói mình không xin người ta. Người ta thấy mình chết rồi á, người ta cầm miếng bánh mì, rồi you gonna beg. Nhưng có nhiều người vậy, ra ngoại đạo thấy mình sắp chết đói tới nơi nào, bây giờ có miếng bánh mì muốn xin, muốn ăn không? Muốn ăn hay không? You want this piece of bread? What do you say? Mình sắp chết đói rồi mà nó tới nó có miếng bánh mì muốn ăn hay không? Hồng says, Sư ông cách ông chỉ ra, sư ông suy nghĩ rằng mình người xuất gia, mình không sợ đói, không sợ chết, không sợ mà nghèo. Tại lý do là mình cái chỗ cái đường xuất gia mình không có yêu cầu cái gì hết trơn, tất cả đều không hết trơn. Mình đừng có sợ mấy cái chuyện này đâu. Sư ông cái suy tôn chỉ như vậy là mình thành tâm cúng Phật Bồ Tát sẽ Phật độ cho mình không có chết, không có đói đâu. Không độ mình cũng không cầu nữa. Không độ thôi. She says, if you really follow the Buddha's teaching and if you're in trouble, the Buddhas and Bodhisattvas come and save you. I say, even if they don't come and save you, you still don't beg. Không tới giúp, không tới cứu, cũng không cầu luôn nữa. Because I know what she means. Cái ý của cô Thân Hương có nghĩa có nói là cùng lắm mình mở miệng xin Phật, xin Bồ Tát là được cái gì đâu. Nó là đường cùng của mình. He says, at the worst scenario, if no one comes, maybe I should beg for the Buddha and Bodhisattva for help. Because they're not going to say no. I'm telling you, my master says, even though you're about to die and no one gives you anything to eat, do not ask for help from the Buddhas and Bodhisattvas. Ngài Tấn Hóa Ngài dạy dễ sợ lắm. Các con có đói nữa mà sắp chết đói tới nơi rồi, đừng có ngay mở miệng mà xin cầu Phật Bồ Tát, không xin cầu Phật Bồ Tát, dễ sợ. That's what it means. Agree, disagree. Đồng ý, không đồng ý. Nó giảng gì như vậy đó. Mình cần ăn miếng ăn thôi đó. Mình biết là mình đang tu Pháp Phật, đệ tử Phật này nọ. Mình cái gì mới giống như ở nhà mình xin cha mình tí đồ ăn, chỉ xin tí tiền. Just like at home, you're hungry, my mom can I have something. Dad, can I have $5 for gas? Đúng không? Không xin. Phật Bồ Tát không xin. Even the Buddhas and Bodhisattvas, you don't ask for anything. Không xin Phật Bồ Tát không nữa. Dễ sợ không? You get it? Nghe có hiểu không? Ngay để Phật Bồ Tát mình cũng không xin luôn nữa. Cái tiêu chuẩn Ngài Tấn Hóa nó dễ sợ như vậy đó. That's what I find that's why I worship my master, because he says, even your own teachers, your own Buddhas, I will not ask. Ngay Phật mình cũng xin, dễ sợ. Mới thành Phật được em ơi. That's how you become Buddhas. If you come and you practice and say, hey, I know the Buddhas and Bodhisattvas will come and help me. Nhưng mà tu nói là cùng lắm Phật Bồ Tát sẽ cứu mình sức mấy hồi để mình chết đói được, thì mình vẫn còn ý lại vào Phật và Bồ Tát như thường. That means that you still are plan to depend on the Buddhas and Bodhisattvas. In that case, you will never become a Buddha. Quý vị mà ý lại vào Phật sẽ không bao giờ thành Phật được. Thế là dạy sâu xa dễ sợ. You see, you don't need to learn about the XuanHua Sutra. Cái vị không cần phải học cái kinh Lăng Nghiêm, kinh Hoa Nghiêm này nọ. Mà cái vị học, you know, the people who can lecture extensively on the XuanHua Sutra and Flower Dharma Sutra, những người mà nó giảng kinh là kinh Lăng Nghiêm, kinh Hoa Nghiêm này nọ một cách thao bất tuyệt.
Một cuối cùng mà bí quá là Phật ơi Phật ơi cứu cho con với để mà con giảng kinh tiếp. You know what they're gonna do when they're in trouble? They say, Buddha, please help me so that I can continue to lecture on this sutra. Yes? Có là không? They feel justified. They say, I'm so important. What I'm doing is so important. Cái nói là chuyện con làm quan trọng quá. Phật Bồ Tát phải giúp cho con để con làm tiếp chứ. Yes, please help me so that I can continue to do this important work. If you have that kind of mindset, you will never become a Buddha. Cái tâm quý vị như vậy, quý vị sẽ không bao giờ thành Phật hết đó. Không bao giờ hết. Học bao nhiêu kinh cũng vậy thôi. You can research and understand all the best sutras in the world. You still cannot become a Buddha. Cũng không cách nào thành Phật được. Yes. So when Buddha and his disciples go back for food, it's a little different from this bag, I think. Absolutely. This begging here means that my life is in danger. Concept, my life is in danger because of starvation. I will not beg so that my life can be saved. Thành cái vị cái câu thứ nhì này nói là sinh mạng của tôi sắp chết vì đói và khát rồi. Tôi cũng không xin xỏ nữa. Thì giảng cái vì cái tinh thần của cái này không phải là cái đừng đọc mà hiểu từng chữ như vậy, mà hiểu cái tinh thần của cái này. Ngay cái lúc mà sinh mạng mình cần mà sắp chết tới nơi rồi, mặc dù mình có quan trọng gì đi nữa, mình cũng không xin xỏ bất cứ ai, ngay cả Phật Bồ Tát mình không xin xỏ, đừng nói chuyện xin ai. When your life is in danger, you know, and you don't even open your mouth and ask the Buddha, say, Buddha, help me out because I'm doing important work for you. That's what he's teaching. Ngài dạy như vậy đó. Có ai giảng cái vị phần này chứ? Anyone explain it to you like that before? That's what he means. Do not, it's what he's explaining to us. Ông dạy cái dòng đời thứ nhì chúng ta đó, con biết không? Ông dạy như vậy đó. Đừng có ý tụi bay là quan trọng. Tao đi rồi tụi bay là quan trọng nhất bây giờ ấy gì. Đừng ý mà đi xin xỏ người ta nghe chưa? Đừng xin xỏ tại vậy. So he's teaching to the second generation. Disciples, second generation like us, that woman were there and me. Yeah, he says, after I'm gone, okay, do not think that you're so important. Đừng nghĩ là tụi bay quan trọng đến độ. Tại vì tụi bay là giữ cái Phật pháp này. You are responsible for the transmission of the Mahayana. Tụi bay là phụ trách cái chuyện hoằng pháp này chứ gì. Do not feel you're so important that others must do something for you. Đừng có nghĩ tụi bay quan trọng đến độ người ta phải giúp tụi bay. Ngay đừng có nghĩ, đừng có mong Phật tới giúp nữa. Đừng có xin xỏ với Phật. Do not ask for favors from the Buddhas even. Dễ sợ hơn. Mà tụi nó quên, they don't understand. Họ đệ tử đời thứ nhì không hiểu cái phần này. They don't get it. Don't bet. Kill me? Kill. Then I go to the Pure Land. Tại sao mày để nó giết mà làm gì? Nó giết mình đi qua Thế Phương Cực Lạc sướng thế mồ ở đây làm cái khí mốc gì? Are you crazy? You think I want to stay here? Cứ gì nghĩ mà có cơ hội mà đi Thế Phương Cực Lạc mà ở đây làm cái gì nữa? Please take my life. I mean take my wife. No, take my life. What's the expression again? Làm ơn giết tôi để tôi đi Thế Phương Cực Lạc cái chứ. Tưởng tôi tham ở đây. You think I'm crazy about staying here? Huh? Questions? Yes. Wasn't that what I said earlier? The context you're explaining this one, the context of begging is different than the context of Buddha begging. Yes. Exactly what you just explained and what I said earlier. You understood the Dharma. I asked you and tell me who your teacher was. So it's not, I can't take you seriously unless I know who your teacher is. So it's when you become so insistent. Anyway, number 3. Chúng sự bù chiếu duyên. Bù chiếu duyên. Cùng tử bất cầu duyên. Die in poverty, we do not seek. Không cầu duyên. Đó là chiếu duyên. What happened with a Chinese person? I lost another Chinese person. Người ta bỏ đi rồi hả? She was coughing. I think
Oh. I thought she's the one who keeps on begging for the Buddhas, to the Buddhas. Bodhisattva, Earth Bodhisattva, please save me. Thầy cứ nghĩ cái cô mà người Tàu bỏ đi chuyên môn đi cầu, lúc mà mỗi lần có gì xin cầu Địa Tạng Bồ Tát, Quán Thế Âm Bồ Tát, Phật Bồ Tát. I thought she's the one who's begs for help from Earth Store Bodhisattva, Wanyin Bodhisattva, and so forth. She's back. I thought you disagree with my teaching because you feel ashamed that you've been begging for help from Wanyin Bodhisattva, Earth Store Bodhisattva, and so forth. This is not the time to leave and walk on. I disagree. Đến vào lúc quý vị đứng dậy vùng mặt bỏ đi, because you betray yourself. Okay. Seeking condition. What does seeking condition mean? Cầu duyên nghĩa là sao? What is the difference seeking condition versus climbing on condition? Cái này cầu duyên nó khác với phan duyên chỗ nào? What's the difference between scheming and seeking? The climbing condition versus seeking conditions. I wish, it's so sad that we can't use the word condition, because condition, you lose the meaning, you lose the teaching, the part of the teaching by leaving out the word conditions. Condition is very important concept. Cái duyên mà tiếng Anh họ dịch ra uổng vậy sao? Yes, that's why it takes us longer to explain this teaching. Bởi vậy mình phải cần bỏ nhiều thời giờ giảng cái này vậy. Chứ nếu mà đọc tiếng Anh không họ không hiểu được cái pháp ngoài cái hóa đó. If you purely read this in English, you don't get what my master taught. You say this is pie in the sky, this is nonsense. Nếu người mà đọc tiếng Anh không, người ta có hiểu cái ý của ngoài tiếng hóa dài đâu. Thành mấy cái đời mà cái bên phía kia mà cái đời sau nó học tiếng Anh này nọ, mấy đứa chỉ học tiếng Anh thôi, nó mất cái gốc hết. That is why my claim is that the generation 2 or 3 who only read the teaching in English, they lose the essence of the teaching. Họ mà cứ học nhìn tiếng Anh thôi, đọc tiếng Anh để mà đòi học cái pháp này, nó mất cái gốc của cái pháp luôn, mất cái tinh túy của cái pháp rồi. So what is seeking condition versus climbing on condition? Cái khác biệt giữa phan duyên với lại cầu duyên ở chỗ nào? What's the difference? So number one is manipulating things that's already there. Okay. Number two is you're demanding that's not there. Okay, very good. That's close enough. Very good. It means that you pan yuen, you climb a condition, meaning that you have affinity with them already. Now you take advantage of it, okay, and say, oh, thank you so much for help giving me money to build this wing in my church, But actually, can I tell you about my next project here, which is as important, Chẳng hạn người ta, cái người thí chủ ta giàu, tôi nói cảm ơn thí chủ đã cho chúng tôi cho tiền để mà xây cái tháp này, ok. Nhưng đều biết không, thực ra chúng tôi còn dự tính là thỉnh thêm một cái tượng làm bằng vàng nữa, 15 bao nhiêu 10 thước hả? Bao nhiêu thước vậy? Chùa mình mấy thước hả? Mình nói xa nó gần mà con. Never mind. My disciple is too slow. So bây giờ trời ơi, cái nhà thờ tốt quá. Nhưng đều biết không, thí chủ cảm ơn thí chủ nhiều nha. Chúng tôi còn dự tính xây một cái tượng nó to, thiệt to, nó cao của Quán Thế Âm Bồ Tát mà ngang cái tay luôn. And thank you so much for helping us get this church here. Actually we also are planning. As long as you can I tell you about my future plans? I plan to get a 15-foot, 1,000-hand eyes Wanyin, all gilded in splendors, gold.
I would like to have your name underneath. Và tôi phải chi mà thí chủ mà giúp thêm tí tôi sẽ khắc cái tên thí chủ dưới chân, những ngón chân cái. I will carve your name on her big toe. Yeah. Okay. I'd like you to be the first one on the biggest toe. You see, that's called phan duyên, cái đó là leo duyên vậy đó. Okay. Đưa người ta có cảm tình mình rồi, ta mình thừa thắng xông lên. Whereas the seeking condition is that it's nothing there. Mình không có gì duyên người ta, thành mình now you have no connection with them yet. So you say, oh, so nice of you to come, sir. What is your name? Where are you from? Oh, my name is YongHua. I'm here at your service. Not impressed? Thành cầu duyên là sao? Người ta tới, mà bây giờ gặp người ta chạy ra phương trời ra, cảm ơn thí chủ thơ, chúng tôi rất là hân hạnh. Tại nhìn cái áo biết là người mặc cái áo nó mặc biết là dân nhà giàu. You can tell from the way they dress, you know. The label says Gucci jeans. Shenzhen Gucci jeans. Okay. So you can tell from the car they drive, the clothes they wear. Oh, this is rich people. Okay, so you go out and pay special attention to them. Thấy người ta lái xe ngon lành, xe sang trọng, mà áo quần sang trọng, mình ra mình buồn bã, mình đón người ta. Đó là gọi là cầu duyên, you seeking condition with them. Yes? That doesn't happen in Blue Mountain because no one who drives in Mercedes ever comes here. The S-Class, I mean. Actually, there was once a person who came here and drove an S-Class. And he gave $1,500 and expected me to be more solicitous. And I said, only $1,500 in my mind? I said, is that all you got? I mean, you drive an S-Class, I would go at least 10,000. That's the wrong way to impress me. When you drive an S-Class, you give only $1,500? Mấy năm trước đó, có cái ông kêu ông lái xe từ cái chùa khác nó giàu hơn, họ lái cái xe Mercedes chữ S mà he made sure that I know it's an S-Class. And cúng cái sách 1,500. Không coi từ cái mình có phản ứng mình nó sao, trong bụng thì cười, nó trời ơi cái xe Mercedes chữ S mà Mercedes là cả $100,000 mà cúng có 1,500, ít quá, ít nhất 10,000. Okay, anyway, not funny, huh? He never came back, by the way, không bao giờ trở lại hết. Wasted his money, phí cái tiền mà ông tội dễ sợ. I feel bad for him. Questions, comments? Okay. Chúng sự phan duyên. Thành ra mình có nghèo mạt rệp nữa, cũng không có cầu duyên. Okay. You're so poor that it hurts so much, and you don't beg. You don't beg for favors. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yeah. No questions? All right. So we continue or time's up? Hết thì giờ mình nói tiếp hay là thôi mình ngừng lại? This is page number 3. Còn trang thứ 3. Shall we go to page number 3? Yes. Yeah? Shall we? You sure? Time is up. Okay, it's not my fault. Oh, it's no number 3. Doesn't work.随缘不变，不变随缘。
Bảo định của mình san ta trung trừ. Tự nhiên bất biến tự nhiên, bảo định ngã môn tam đại tông chỉ. Accord with conditions but do not change. Do not change and yet accord with conditions. These three great principles form the foundations of our work. What does it mean? 随缘不变，不变随缘。So you see now, you accord, we follow accord with condition, but do not change. Tự nhiên bất biến, and then you do not change and yet accord with conditions. Không bất biến mà tùy duyên. What does it mean? 随缘. Tùy duyên nghĩa là sao? Accord with conditions. Okay? What does it mean accord with condition? Tùy duyên nghĩa là sao? What is sui? What is accord? Accord with. Tùy nghĩa là sao? Yeah, you follow along. You follow along. Đi theo đó. What does it mean follow along? The condition. Theo cái duyên nghĩa là sao? Meaning what? Give an example of someone who follows condition versus someone who fights condition. Who fights condition. Cho thầy cái ví dụ. Một cái người nó theo duyên với người nó chống lại cái duyên. Yeah? The opposite, you fight. You oppose. Instead of according with. Yes? Tùy duyên hoặc là chống duyên. Right? Give an example. Cho thầy cái ví dụ đi. Easy to understand. What? When the thing choruses at 3 o'clock in the morning, and then don't try to sleep and just sit. The break into two part. 随缘不变. Okay? Accord condition, but do not change. Give example has to be clear. Cái ví dụ cái phải rõ ràng. Tùy duyên này bất biến. What does it mean? Give an example. We accord with condition, we do not change. We fight conditions, we do not change. Yes? It's a matter of assimilation. To assimilate Give an example. Very specific example. Don't give me theory. Don't give me generalities. Generations have changed, for instance, for Buddhism. So if we come to, we're different for you, for example, with different cultures, and you just go with it's an adaptation of the new people is arriving from. No, I think I lost it. Your example too complicated. Give me something real simple in your daily life. Trong cuộc đời quý vị á, nó rất giản dị. Trong cuộc đời quý vị tùy duyên bất biến. Just a lot of people, a lot of hands raised here. The red lady, the lady in red. That sounds like a movie. This ring a bell. The lady in red. The lady in red. The other lady in red. Yes? The other question. The first one is, the first one refers to bad condition. The second one refers to good situation. It's wrong. Right? No. Yes? Does it mean like following the driving law? Following the driving law. That is to accord with conditions. You know how you're supposed to drive and you follow the rules. Okay? And you fight with these what? And you don't change. And then you fight and you don't change. What does it mean? You don't know. You only have one half, you don't have the other half. Come on, guys, come on. You can. Okay, so we break into teams and come back in 5 minutes. You want to, mình có thể chia phe ra rồi mình lát 5 phút sau mình trở lại. Yes.
Sounds good to me. Nghe nó xui tai dễ sợ. Còn mà không tùy duyên là sao? Là sao? Thay đổi. Dạ, không tùy duyên, không thay đổi. Yes. Mong Phật thầy, bất cứ duyên xấu duyên tốt con gì không thay đổi cái tâm tỷ của mình. Nhưng mà thầy có một cái thiện duyên mà có cái thứ ác duyên nữa. Dạ, thì vậy vậy đó, duyên xấu và duyên tốt vậy. Okay. Yes, the crazy people. So a simple example. So let's say you go to the store and buy some bagel. I'm looking for sesame bagel. And there's no sesame bagel, but they have pumpkin You complain. bagel. Yes. So I just buy pumpkin seeds bagel instead. What about doesn't change? So what about doesn't change? What about doesn't change? Hey. Change it, embrace conditions. Okay, yes. Yes, sir. No, you in the back, yeah. Oh, okay. The one who doesn't understand Chinese. It's like in the office when the boss asks you to assign a new project and you disagree with it, but you cannot say no, you just go with the flow. Meaning you just follow the boss instruction, but you're not, personally you're not agree. You need no wisdom, it's called being fearful. Yes, okay. Yes, Brady. I would say, core with conditions that do not change. An example would be having to put up with a difficult person, but yet you're not going to resort to trying to change them. There's some wisdom somewhere in there. Getting better. I see you building out each other. Mỗi người nói càng ngày càng gần, càng có ý nghĩa hơn. Yes. So your friends want to go to steakhouse, and then you're vegetarian, so you just go with them, and don't like brag about you being vegetarian. It's only what you can eat. So you eat shrimps instead and lobsters instead. No, you order maybe asparagus or something, and some more rice, and have good time instead of steakhouse. You boring. Anyway, yes. Live a little, chi. 3-4 năm đó có coi cái thằng giới không à, thì có cái bạn người qua đó, nó lại cái động nó lên cái bàn thờ bưng hết trái cây ở đây đi, nó nói chùi gì không có ăn á để chi, thì con không có chạy ra giật lại, nó là chuyện duyên thôi, nhưng mà con hại cho bả một cái bằng là bớt tội bả thôi, giờ bà vô cái chén đi, có 2-3 cái nữa đi, thì nó bớt cái tội của bả, mình không có tán thành cái ăn cắp của bả, mà giờ lỡ rồi bả không được lấy, nó giật với bả giật lại thì tôi có làm vậy. Tự nhiên cho bà lấy đi, nhưng mà tôi không có vui theo cái cách của bà, thì tôi mới biểu bà thôi giờ bà có cái chén mà cho bà rửa tôi đi, bà lấy về, chứ tôi cho bà đâu có sao mà lấy gì mong tội đó. Bây giờ cái chén này nó bớt đi bà, ok nó bưng về, cũng vui thôi. Tôi tự nhiên mà tôi không biết là không có đi theo cái cách của bà, không có chống bà giật lộn bà thì giật lại. Yeah, Master YongHua has very traumatic experiences at the temple.